Chào, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đan mũi hạt bắp. Mình đan như thế nào để nó không có bị hở ha. Ở đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hai cách. Cách đầu tiên á, là như thế này. Và cách thứ hai là nó sẽ như thế này. Đây, cái cụm này nó sẽ to hơn và cái này nó sẽ nhỏ hơn, nó tròn hơn ha. Thì mình sẽ thực hiện cái mũi tròn trước nha các bạn. Nè, đầu tiên thì mình sẽ đan một số mũi. Cái mũi này nó sẽ nằm ngay đây nè. Rồi, đan trơn trước ha. Rồi, ở đây mình thực hiện 8 mũi nè, 2, 4, 6, 8. Cái mũi này mình sẽ bắt đầu mình đan cái mũi hạt bắp ha. Thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn mũi đầu tiên. Các bạn đâm xuống, kéo lên. Thực hiện. Ở đây nó có hai sợi dây nè. Đâm qua phía sau. Hai, tiếp tục. 3. Rồi, lại đâm ra phía sau. 4, 5, 6 và cuối cùng 7. Cái cụm này của mình sẽ có 7 mũi nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ha. Rồi, bây giờ mình sẽ thực hiện như sau. Các bạn đâm vô, các bạn kéo qua từng cái nha. Kéo qua 1 nè. 2, 3, 4, 5 và 6. Rồi, sau đó các bạn đan bình thường ha. Rồi. Ở đây thì mình sẽ hướng dẫn đây. Đây là cái cách thứ nhất nha. Nó tròn lắm các bạn. Nó tròn mà nó cũng không có bị hở. Đó. Rồi, cái thứ hai thì mình sẽ thực hiện như sau. 1, cùng với phía sau. 2, rồi 3, 4 và 5. 5 mũi thôi ha. Thêm bên đây là 7 nha, đây là 5. Rồi, mũi đầu tiên các bạn rút ra không đan. Tiếp theo đan 4 mũi xuống. 1 xuống.
quay lại. Sau đó các bạn đan cho mình 1, 2, 3, 4, 5 đúng không? Các bạn đâm kim qua cả 5 mũi luôn. Đan cho mình một mũi xuống. Ha. Rồi, đan bình thường. Mình thực hiện lại một lần nữa cái mũi đầu tiên này nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7. Rồi, 1, 2, 3, 6 mũi. Rồi, mình thực hiện lại cách của cái mũi thứ hai ha. Thứ hai. 1, 2, 3, 4, 3, 5. Rồi, quay lại nè. Mũi đầu tiên trượt ra. Rồi, đâm 4 mũi xuống. 1, 2, 3, 4. Rồi, mình đan cả 5 mũi này bằng một mũi xuống nha. Rồi, bây giờ mặt sau á, thì mình sẽ thực hiện một hàng đan mũi lên ha. Đây, sau khi mình thực hiện đan một hàng mũi lên thì đây là cái mặt phải. Thì ở đây nè, đây là cái mũi mà mình thực hiện là 7 mũi. Nó như thế này. Đó. Còn đây là mình thực hiện 5 mũi. Đó. Nó sẽ lỏng hơn một xíu thôi. Đây là 7 mũi và đây là 5 mũi. Thì khi mà mình thực hiện nó thì mình cảm thấy là nếu như mà các bạn đan những cái sợi mà nó có lông á thì mình thực hiện cái mũi này nó sẽ đẹp hơn. Còn những khi nào mà mình muốn cái cụm nó lớn hơn một xíu á, mình thực hiện cái mũi này
đây là cái đây là 7 mũi, còn bên đây là 5 mũi nè. Đó, 7 mũi, cái này 5 mũi nè. 5 mũi nó khít lắm, nó không có bị hở ra đâu. Như cái này 7 mũi này, mình lật ra thì mình sẽ thấy nó như thế này ha. Đó. Còn đây 5 mũi thì nó không có nè, ít, rất là khít luôn. Đây 7 nè, đây 5 nè, đây 7, đây là 5, đây là 7, đây là 5 nè. 5.